Xin chào các bạn quay trở lại với kênh Sáng chế hay Good Invention. Hôm nay mình sẽ làm cái video để chia sẻ với các bạn cái cách để chúng ta sửa những cái máy hàn que, máy hàn điện tử ấy, một cách là rất là đơn giản và rất là dễ dàng với những cái bệnh mà rất là hay gặp đối với cái dòng máy hàn điện tử này. Vậy thì ở đây bạn thấy là một chiếc máy hàn hiệu Yasic. Máy hàn hiệu Yasic có cái mã số là ARC200, hàng inverter welder. Rồi vậy đây là một chiếc máy hàn của chính hãng của Yasic nhé. Còn những cái máy hàn của các hãng khác thì nó cũng sẽ có cái bệnh na ná như thế, nó cũng rất hay gặp, và mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái cách để xử lý. Ở đây thì mình sẽ mở cái vỏ ra. Đây là cái máy hàn mà mình đã từng xử lý, và hôm nay thì mình chia sẻ cho các bạn cái mẹo để ta xử lý những cái bệnh của nó. Vì mình thấy có rất nhiều bạn hỏi, và vì thế là hôm nay mình làm video này để chia sẻ lại cái cách để mình đã xử lý cái máy hàn này. Vậy thì cái máy hàn này hiện tại thì bạn thấy là sau một thời gian sử dụng lại thì nó lại rất là bẩn rồi, ở bên trong nó cuốn gió vào và nó bụi bẩn. Vậy thì cái bệnh của cái máy hàn này thì trước đây nó bị cái hiện tượng là cứ mổ cái que hàn vào để hàn ấy, thì nó chỉ mổ, nó chỉ cháy được một cái rồi nó cắt luôn, nó cắt phần điện ra, nó có nghĩa là cái phần dòng ra nó không ra để ta hàn được nữa, và cái phần quạt của nó thì vẫn quay, bóng vẫn báo. Tuy nhiên là khi ta mổ que hàn cái lần thứ hai vào nữa thì nó sẽ không đốt cháy được que hàn, mà ta tắt công tắc này đi, sau đó thì ta lại bật lại thì nó cũng lại chỉ có mổ một cái rồi nó lại cắt luôn. Có nghĩa là khi mà ta dí que hàn để hàn thì nó xẹt lửa ra, nó đốt được một tí thôi và nó lại cắt luôn. Vậy thì cái bệnh của cái dòng máy hàn điện tử này, cái bệnh đó rất là hay gặp, và không những là đối với dòng máy hàn Yasic này mà với các dòng máy khác cũng tương tự như thế. Thì đối với những cái bệnh như thế thì mình đã xử lý cái máy này rồi, và mình đã sử dụng một thời gian và thấy ổn định, nên là hôm nay mình chia sẻ cho các bạn cái cách mà mình đã xử lý. Thì ở đây thì các bạn thấy là cái bệnh mà nó bị cái hiện tượng là ta cứ dí qua hàn để hàn thì nó lại cắt, cho dù là quạt của nó vẫn quay và bóng vẫn báo, nhưng nó lại không ra vôn để ta hàn nữa. Và cái bệnh của nó là do cái gì? Thì ở đây thì các bạn thấy là mình đã xử lý cái con dơ le này. Trong cái máy hàn này thì chỉ có một cái con dơ le to duy nhất ở đây. Đây các bạn thì nhìn thấy đây là con dơ le của nó đây, con dơ le mà mình đã xử lý đây. Thì cái con dơ le này, cái tiếp điểm của nó là do mình dùng cái thời gian dài thì nó bị đánh lửa cái tiếp điểm, và nó làm cho cái đầu nó bị oxy hóa, nó không tiếp điểm tốt được, và vì thế là nó sinh ra cái hiện tượng là nó đóng chập chờn. Khi mà ta bật công tắc bắt đầu thì nó đóng được, nhưng mà nó không tiếp điểm tốt hoàn toàn, nên là nó lại sẽ không tiếp tục để cấp cái dòng ra để ta tiếp tục ta hàn được nữa, mà chỉ có mổ một cái là nó hết. Và cái việc mà nó mổ một cái nó hết điện chính là nó được tích trong những cái con tụ này. Nếu như cái dơ le này nó không đóng mạch thì những con tụ này nó chỉ tích cho ta mổ một cái là hết điện luôn, và lúc đó thì ta sẽ không hàn được nữa. Vì thế là mình đã tháo cái bo này ra. Bạn thấy trên cái máy hàn thì rất đơn giản là nó có các cái bo của nó trên này, các cái bo dao động cũng như là bo công suất trên này. Tuy nhiên là cái bệnh mà mổ cái cắt thì nó lại là bị ở chính cái con dơ le này, cái con dơ le để nó cấp cái nguồn ra để chúng ta hàn đấy. Và vì mình đã không có cái con dơ le khác để thay thế luôn, nên là mình lại đã nhả cái con dơ le này ra, và mình đã vệ sinh cái phần chân của nó. Mình dùng giấy giáp mịn đấy, mình đánh sạch cái đầu chân của nó, và mình uốn lại cái lẫy của dơ le một chút để cho nó tiếp giáp tốt và nó chặt. Và sau đó thì mình lại ập cái nắp lại và mình quấn băng dính để bảo vệ xung quanh của nó luôn, và mình lại hàn lại vào đây. Đó là mình vì không có cái con dơ le này để thay thế. Còn nếu bạn nào có thì mua cái con dơ le DC 24V, cái loại to đấy. Đây, dơ le của nó như thế này đây, các bạn có thể nhìn rõ hơn. Mình sẽ
để máy cho bạn nhìn rõ hơn con dơ le này. Đấy, mình đã phải xử lý và mình quấn cái lớp băng dính màu xanh đấy để có thể hàn được bình thường. Và mình sau khi xử lý xong cái bệnh đó thì mình lắp vào và thấy đã dùng được mấy tháng nay thì thấy nó vẫn hàn bình thường, nó không vấn đề gì nữa. Vậy thì hôm nay mình làm video này để chia sẻ cho các bạn cái mẹo để ta xử lý cái máy hàn mà nó bị cái bệnh là cứ mổ que hàn vào thì nó cắt, là chính là do cái con dơ le này. Thì các bạn nếu có dơ le các bạn cứ thay con dơ le là được, hoặc các bạn có thể xử lý theo cách của mình. Nếu như không có sẵn dơ le thì bạn cậy cái nắp của dơ le này ra, bạn vệ sinh các cái tiếp điểm của nó và bạn uốn lại cái chân của nó một chút cho nó ép chặt. Sau đó bạn lại quấn băng dính lại và bạn lại hàn lại vào đây. Như vậy là đã xử lý xong cái bệnh của nó. Rồi, vậy thì đó là một trong những cái bệnh thông dụng. Còn ngoài ra nếu trường hợp mà máy hàn mà nó bị quá dòng quá tải và nó bị chập cháy thì các bạn thấy là kiểm tra lúc đó ta phải kiểm tra đến những cái con sò trên này, những con IGBT trên này, hoặc là kiểm tra cái phần dao động của nó. Vậy thì những cái bệnh đó thì nó phức tạp hơn một chút. Còn cái bệnh mà như mình vừa xử lý này thì nó rất là đơn giản, ai cũng có thể làm được. Đối với những anh em mà biết sơ sơ về điện là đã có thể xử lý được máy hàn cho chính mình. Rồi, vậy thì rồi bây giờ thì mình sẽ cùng các bạn là xem qua toàn bộ cái cấu tạo của một cái máy hàn điện tử. Vậy thì các bạn thấy là trong một cái máy hàn thì nó sẽ, cái bố cục của nó sẽ thường có là cái phần trên này là cái phần bo dao động, và đến cái phần này là bo công suất. Công suất thì bao giờ cũng có những con IGBT hoặc là những con sò lớn ở đây. Đây là cuộn cảm. Và tiếp tục nữa là đến cái phần bo nguồn DC, bo nguồn DC 350V. Thì ở đây thì các bạn thấy có một cái dàn tụ lớn, ở đây là có 5 con tụ. Như cái máy này của Gia-xích 200 đấy, ARC 200 thì nó có 5 con tụ và 470 mm 400V mỗi con như thế. Thì mình đã xử lý cái con dơ le ở cái phần là tụ của cái phần nguồn DC này. Bây giờ thì mình và các bạn sẽ cùng ra để mình hàn thử cho các bạn thấy là sau khi mình đã thay cái con này thì mình dùng nó rất là ổn định và mình đã dùng được cả vài tháng nay rồi. Thì bây giờ mình sẽ cùng các bạn test thử lại. Đây các bạn thấy là bây giờ hàn nó rất là khỏe và nó đốt cháy liên tục, nó không cắt nữa. Ở đây là mình đã đốt với que 2 ly 2,5 ly. Đấy, bạn thấy là mình đốt hết luôn cả que một lúc luôn được. Đấy. Bây giờ thì mình sẽ thay sang que 3 ly cho các bạn thấy nhé. 3 ly 2 này. Đây là que 3 ly 2, còn đây là que 2,5 ly. Bây giờ thì mình sẽ thay cái que 3 ly 2 này vào để hàn cho các bạn thấy là sau khi mình xử lý thì cái này hàn rất khỏe và nó không hề bị cắt nữa. Bạn thấy là đây mình đang đốt que 3 ly 2 nhé.
hàn cực kỳ khỏe luôn. Rồi vậy thì các bạn thấy là cái mẹo mà mình hướng dẫn các bạn xử lý những cái máy hàn mà nó bị cái bệnh như thế thì rất là dễ. Và như các bạn vừa mới thấy là như mình vừa hàn thì nó cực kỳ dễ dàng, và sau khi mình xử lý thì hàn cực kỳ khỏe luôn. Đấy. Rồi vậy các bạn thấy video này nếu có ích và hay thì hãy cho mình xin một like và hãy đăng ký kênh ủng hộ mình. Và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video.